chào các bạn. Tiếp theo là món thứ hai dành cho đêm giao thừa tại Nhật Bản. Toshikoshi Soba là món ăn không thể thiếu trong đêm giao thừa của người Nhật, nổi bật với những sợi mì kiều mạch dài tượng trưng cho sự mừng thọ, trong khi đặc tính dễ đứt của chúng đại diện cho việc cắt đứt những khó khăn và xui xẻo của năm cũ để bắt đầu một năm mới tốt đẹp. Chuẩn bị 400g mì soba khô, 1,5 lít nước dùng dashi, làm từ rong biển kombu và cá bào, 4 con tôm sú lớn, 100g bột chiên xù panko, 1 quả trứng gà lớn, 50g hành lá, 2 miếng chả cá kamabo hồng trắng. Gia vị gồm nước tương soi, rượu mirin, đường trắng và muối. Chuẩn bị nước dùng bằng cách đun nóng nước dashi và nêm nước tương, rượu mirin cùng một chút đường để đạt được vị mặn ngọt cân bằng. Đối với tôm chiên tempura, bóc vỏ tôm, giữ lại đuôi, tẩm qua bột mì, nhúng vào trứng đánh tan, sau đó lăn qua bột panko trước khi chiên ngập dầu cho đến khi vàng giòn. Luộc mì soba trong nồi nước lớn khoảng 4 phút, sau đó vớt ra ngay và xả dưới vòi nước lạnh để loại bỏ tinh bột thừa và dừng quá trình nấu. Nhúng nhanh mì vào nước nóng để làm ấm lại ngay trước khi phục vụ. Cho mì vào bát sứ, chan nước dùng dashi nóng lên trên và xếp tôm tempura giòn rùng, chả cá lát cùng hành lá băm nhỏ. Thưởng thức mì bằng cách hút thật to để thể hiện sự trân trọng đối với đầu bếp và truyền thống. Lưu ý bạn phải ăn hết mì trước nửa đêm. Việc ăn sau khi đồng hồ điểm 12 giờ theo truyền thống được tin là sẽ mang những vận xui của năm cũ sang năm mới. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ ba cho đêm giao thừa tại nước Ý.